Thưa bác, đạo Phật khoa học là đạo như thế nào ạ? Đạo Phật khoa học là nó giải thích bất cứ cái gì cũng bằng khoa học, không mê tín, không mù mờ, mà nó chứng minh rõ ràng bằng khoa học, gọi là đạo Phật khoa học. Rồi con hỏi tiếp. Dạ, con cảm ơn. Thưa bác, đạo Phật khoa học Thiền tông là phổ biến gì ạ? Thưa bác. Đạo Phật khoa học Thiền tông là phổ biến bất cứ gì cũng bằng khoa học, trên căn bản khoa học, không nói mù mờ. Ví dụ bây giờ tôi nói nè, ngày xưa ai có biết trái đất hình thành như thế nào? Mà bây giờ trái đất hình thành 8 công đoạn. Thấy không? Từ lúc mà 1 triệu năm trái đất mới được hình thành được. Mà do ban bệ trời tứ thiên dương thực hiện cái chuyện này. Cái hồi xưa nghe nói là trời tròn đất vuông chứ rồi không biết sao. Không có tôn giáo mình nói là trái đất. Vì thế mà ông Thích Ca ông nói là trái đất này nó được hình thành 8 công đoạn vào 1 triệu năm. Khi nó hoàn chỉnh rồi, được sử dụng rồi, nó bay trong nó bay xung quanh của cái mặt trời ra 1.800 cây số một giờ. Nó bay theo cái kiểu mà 8 phương 4 hướng. Ai tin cái chuyện này? Tôi nói thiệt, 50 năm trước thôi, cái thằng Mỹ mà có thằng âm rong nó trèo lên trên cái mặt trăng, nó nhìn thấy là trái đất nó quay lạ lùng. Trời ơi, trái đất nó đâu phải nó đứng đâu, nó chạy, nó quay vòng tròn. Nó đứng ngoài cái kia nó mới nhìn thấy được. Chứ ngày xưa ông Phật thấy, ông Thật ông thấy, nhưng mà không nói được, nói cái đệ tử ông chửi ông, nó khùng. Ông nói trái đất làm gì quay chạy, sao tôi đứng đây không thấy. Vì thế mà phải đưa tới cái thời văn minh, chứng minh khoa học đàng hoàng thì mới nói cái chuyện Thiền tông được. Chứ ngày xưa nói này nó chửi. Chính bây giờ nói còn bị chửi. Bây giờ nói trái đất chạy thì gì thì chạy 1.800 số nó chửi liền. Nhiều thứ mà ông thầy cúng nó làm gì cho cái chuyện đó. Mình phải nó khó, bởi vì ông Phật nói cái Thiền tông này được 9 đời Phật chưa có công bố ra rõ ràng. Có cái này có công bố một khúc, rồi có cái gần mãn, rồi có cái đều dẹp, chứ không có cách nào phổ biến tròn vẹn được cái Thiền tông này được hết. Rồi con hỏi tiếp đi. Thưa bác, câu hỏi 22, bác có thể chứng minh đạo Phật khoa học Thiền tông một vài thứ được không ạ? Cái này trước mắt thôi. Bây giờ ngày xưa bác nói cho con nghe, hồi xưa bác con đi núi Sam phải không, lên núi Bà Đen phải không, lại bác con tin cái gì con mới đi chứ. Bây giờ con đọc Thiền Tinh con có đi không? Vô chùa không định. Rồi bây giờ sao đây? Tất cả những người mà hiểu được Thiền tông rồi mai mốt đây, cái quyển giáo lý đạo Phật khoa Thiền tông được công bố ra, người nào sáng suốt đọc được cái quyển này gọi là người toàn giác, thua ông Phật 50%. Ông Phật toàn năng, còn mình toàn giác bằng ổng luôn á. Là nghề của ổng là sang cho mình hết rồi đó. Sang cái toàn giác là ông Phật sang cái nghề toàn giác hết cho mình. Toàn năng ông không có sang được gì. Đó là cái thần thông. Mình không có dám. Thần thông mà mình làm giống như ổng mà không kìm được là thì mình đi luân hồi. Vì thế mà ông không có dạy mình cái thần thông, mà ông dạy mình cái toàn giác thôi. Đó, bây giờ con nếm được một chút xíu Thiền tông mà con đã hiểu được rồi. Tất cả các nơi linh thiêng huyền bí hoàn toàn con biết, đến chơi thì được, không có cấm đầu mà lại. Ngày xưa con lỡ cái con đốt nhang, con khém ném cái con quỳ xuống lại, trời ơi, bây giờ con đâu còn ở đó, chứng minh không? Thiền tông mới vừa nếm sờ cái mà nó đã xóa được cái mê tín này rồi. Thấy không? Đó là chứng minh rõ ràng. Rồi con hỏi tiếp đi. Con cảm ơn bác. Câu hỏi 23, đạo Phật là đạo giác ngộ, cớ sao các thầy cất chùa ra không dạy giác ngộ mà lại dạy cúng thưa bác? Cái giác ngộ đâu có ai biết đâu. Nghe nói thì bây giờ nói đúng ra ta cũng tốt, cũng có ta tu cũng có giác, chứ không phải không có dông. Mà ta giác cái gì cũng biết không? Vắt tiền. Giác ngộ là hiểu biết, còn giác tiền nó đầy túi. Mà giác ngộ không xài được nha. Giác tiền xài thoải mái luôn. Ai không thích cái chuyện này, vì thế người ta cắt chùa để người ta giác tiền. Người ta sống thoải mái hơn. Còn giác ngộ biết vậy sao chết mẹ rồi ngồi đó. Không có tiền làm sao mà sống. Tôi cho giác ngộ toàn năng toàn giác thì cũng đói như thường. Thấy không? Rồi con hỏi tiếp đi.